Chào mọi người, mình là Đất đây. Hôm nay mình sẽ mang đến cho mọi người một câu chuyện. Câu chuyện cũng không quá lớn lao đâu, nhưng nó là nguồn cảm hứng cho chính bản thân mình. Câu chuyện đó là về một tiệm bánh cuốn nhỏ vừa mới mở đây thôi, nhưng nó đã chạm tới trái tim của rất nhiều người. Và tiệm bánh có một cái tên rất là mộc mạc, đó là tiệm bánh cuốn Như Thảo. Chuyện bắt đầu với hai mẹ con cô Như. Cuộc sống của họ trước đây phải nói là rất vất vả. Mẹ của Như là một giáo viên về hưu, lương hưu ít ỏi, sức khỏe lại chẳng còn được như xưa. Còn Như, cô ấy không may bị tai nạn, không thể tiếp tục với công việc văn phòng, đòi hỏi đi lại nhiều nữa. Hai mẹ con cứ thế nương tựa vào nhau trong căn nhà thuê bé tí. Bữa cơm đạm bạc, đôi khi chỉ có rau dưa. Mình nhìn thấy ánh mắt của cô Thảo thường xuyên nhìn xa xăm, đôi khi lại lật dở một cuốn sổ tay cũ kỹ. Trong cuốn sổ ấy là cả một thế giới của cô và gia đình. Những công thức nấu ăn, những món cô từng nấu cho cả gia đình, và đặc biệt nhất là món bánh cuốn. Nó được gạch chân, được khoanh tròn rất nhiều lần. Khi Như nghe câu trả lời và thấy cuốn sổ của mẹ thì chợt nhớ lại, ngày bé cứ mỗi cuối tuần là mẹ tráng bánh cho cả nhà ăn. Cái mùi vị ấy nó không chỉ là bánh, mà nó là mùi vị của tuổi thơ, mùi của tình yêu thương. Rồi một ngày, Như mạnh dạn hỏi mẹ là cô có từng nghĩ là sẽ mở một quán bánh cuốn và có nhiều người biết đến không ạ? Cô cũng không có nghĩ là mình sẽ mở được một cái quán bánh cuốn như vậy. Có ý định về cho quán trong tương lai không? Cô thì muốn quán mình lúc nào là cũng đông khách đến ăn vui vẻ. Rồi cô cũng muốn truyền lại cái bí quyết này cho mấy đứa trẻ, ai muốn học nghề thì cô sẽ truyền lại. Với lại cho hương vị của mình còn giữ mãi vậy đó. Sau này giữ mãi hương vị truyền thống bánh cuốn. Nói vậy, trong lòng của Như trỗi dậy một quyết tâm mãnh liệt. Như biết mẹ có đam mê, có bí quyết, chỉ là thiếu một chút niềm tin và một chút vốn mà thôi. Vậy là Như âm thầm bán đi chiếc xe máy cũ, rồi nhờ bạn bè người thân giúp đỡ. Số tiền không lớn, nhưng đủ để cô sắm sửa những thứ cơ bản nhất: một chiếc bếp than nhỏ, một chiếc chảo bánh tráng và vài chiếc bàn ghế đơn sơ. Và cái ngày ấy cũng đến, ngày khai trương của bánh cuốn Như Thảo. Mẹ cô Như sau bao năm làm bánh cho gia đình, giờ đây đứng sau bếp, bàn tay run vì vừa hồi hộp vừa hạnh phúc. Còn Như, cô lo tất tần tật về mọi việc, từ dọn dẹp, bưng bê đến trò chuyện với khách. Mình tin chắc ngày hôm đó cả hai mẹ con đã có một ngày thật đáng nhớ. Khách hàng ban đầu đến quán có lẽ vì tò mò, nhưng rồi họ lại quay lại vì cái hương vị khó quên của bánh cuốn nơi đây. Chiếc bánh được tráng mỏng, nhân đầy ắp, hòa quyện với nước chấm gia truyền đậm đà. Ăn một miếng, người ta không chỉ cảm nhận được vị ngon, mà còn là sự tâm huyết, sự tỉ mỉ của người làm. Có lần một vị khách nước ngoài đến ăn, ông ấy đã thốt lên: "Oh my God, this is amazing, the best steamed rice I ever had." Như mỉm cười rồi cô ấy quay sang chỉ tay về phía mẹ đang đứng tráng bánh và tự hào nói: "My mom loves the series in my mom loves." Nghe vậy, mình thấy mắt mẹ Thảo rưng rưng và hiểu rằng đứa con gái nhỏ của bà đã làm tất cả chỉ để thắp lại ngọn lửa đam mê trong lòng bà, để bà không còn cảm thấy cô đơn hay vô dụng nữa. Mỗi chiếc bánh cuốn được tráng ra từ bánh cuốn Như Thảo không chỉ là món ăn, mà là còn gọi là một tấm lòng, một câu chuyện về sự hy sinh và tình yêu thương vô bờ bến. Nó chứng minh rằng it's not about how long you've been doing it, it's about the heart you put into it, and every pie tells a story of love, sacrifice and hope. That's it why the two success is not measured by money, but by the heart you chose along the way. Cuối cùng, mình rất mong các bạn sẽ có dịp ghé thăm và ủng hộ bánh cuốn Như Thảo nhé. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe câu chuyện.